tunneling. hoặc là kết hợp với lại cái vạc đường That's the hầm. first one. Then I would like that you use also mucoderm for gaining Ngoài ra attached mình cũng có thể mucosa dùng or attached mucoderm để mà gingiva. gia tăng nước dính. That will be a second exercise, and then we have a Đó sẽ là cái modification phần cái nội dung of thực hành thứ hai. the coronally advanced and laterally closed tunnel. Mình sẽ thực hành That I cái will vạc show you, and SCT we are going to do it khép together bên. just to give you some tips on how we do the sutures. Mình cũng sẽ điểm qua một số những And cái we tips are và mình focusing sẽ again làm on sao có thể khâu cho tốt. on our hands-on exercises, okay? So, how can we Làm sao effect mình có thể convert, chuyển check if it's working, yeah, this situation điều to trị cho một a ca stable situation, as you can see it here. trước điều trị so với sau điều trị ổn định. This is very important Thì rất là quan trọng because là the patient would like to bệnh clean nhân better these cần areas phải vệ sinh tốt hơn cái and vùng này to have a stability of the tissues. và cái mô mềm nó phải ổn định. As we discussed 2 days ago, Hồi 2 ngày trước thì mình đã the nhắc tissue đến thickness is very important, cái the phenotype, dày, and that you know dạng already. sinh học, nước dày, nước mỏng. Nó So có ảnh what I hưởng do in tới my cái practice của mình. is Thì to take the ở probe trong phòng khám của tôi thì tôi and sẽ to lấy look at the cây thickness đo of the túi, tissue by placing the probe đo between vào the để soft đánh giá tissue coi là cái and the mô tooth, nó and if phẳng my hay dày. probe is shining through, Nếu như mình then thấy we cái know màu that của cây đo túi nó in ánh ra these ngoài thì places có nghĩa là we have to have vùng nước chỗ some này graft, mỏng okay? và mình sẽ cần Because ghép the flap or the tunnel or cái whatsoever. vạc. Dù cho alone nó will đường not hầm be hay là vạc successful. gì đi nữa thì nó cũng sẽ không thành công. Then what we are focusing at Sau đó thì mình sẽ tập trung vào is the wound healing, cái quá trình lành and thương. we would like to stabilize the blood flow. This is always the most important aspect, Muốn right? giữ ổn định In cho our cổ đông. Đây là treatment cái quan concept. trọng nhất trong cái concept. So again, as we discussed it yesterday, we trained it at Hôm qua a mình đã video. nói về những cái I would like to avoid as much as possible vertical releasing incisions. quan điểm của tôi thì tôi We sẽ may cố gắng use some chọn biologic dọc materials có such as thể endogane or PRF, kết hợp với những cái vật in liệu deep sinh học, defects, endogane, PRF. and we need to harvest the Và connective mình tissue cũng sẽ graft cần phải lấy một cái in order miếng to để mà in order to have cells, but có also được to những have cái tế tissue bào increase. và Okay. đồng thời tức là tái sinh tế bào và And còn then the gia tăng suturing technique. And today I would like to show you also the hands-on exercise, some combination of the coronal advancement một số những and cái lateral closure. Okay, so cách làm sao để small mình có thể tips. đưa You vạc know already cái thân răng và khép most bên of it, but cái vạc we LCT. should train it one more time. So Thì we have three variations of the tunneling approach. có ba One cái is the kiểu modified coronal tạo vạc advanced tunnel khác nhau. that we have Đầu tiên đó là trained cái yesterday. vạc em At cát one chúng ta single đã tooth, tập we rồi. can do it also at two teeth. Mình có thể Today làm we are cho going vạch to đơn lẻ hoặc là do nhiều it răng together. Then we have the laterally rồi mình có một closed cái vạc tunnel. khép bên that is useful in very deep sử sites. dụng trong những cái trường hợp mà mình có một Okay, cái sites họng where sâu và hẹp, we cannot advance the flap coronally or the tunnel coronally. không thể tạo vạc We đường close hầm và it di chuyển về laterally, phía thân răng được, and thì there mình sẽ khép cái the vạc đó từ indication bên. is basically Cái chỉ định situations of very deep and narrow dành defects. cho Okay, những cái họng vừa sâu và vừa hẹp. especially in cases where we don't have Trường hợp mà mình a không wide có keratinous tissue. cái giải And mô then sinh hóa dồi that's what we dào. are going to train together also later, is a combination, Và tiếp theo đó là the một so-called cái combined vạc phối hợp modified coronal advanced em cát and laterally closed và tunnel. LCT. And I think this is a very Tôi nghĩ là useful technique đây là một cái kỹ thuật rất là hữu dụng if we have multiple defects, especially in the mandibular area. khác nhau. Because you have to imagine we cannot close everything laterally because then we may rupture the cái họng papilla. không Okay? phải là chỗ nào mình cũng có thể khép If bên you được. pull one papilla to the left, the other to the right. Nó sẽ So căng bạc. basically, if you have recessions that have different depths, Và okay? những cái khuyết hổng ở One nhiều is răng deep, the other one như vậy is nó có những cái độ sâu not khác that nhau. deep. Có những Then cái of nó sâu course, hơn cái khác. we Vị trí may khác thì close the deepest one laterally, cái vị trí but mà the cái neighboring họng nó sâu one nhất has thì to mình move có coronally. thể khép bên. Là Okay, hai because vị we trí cannot kế bên á, hai pull vị trí everything cạnh together like that. di chuyển về phía Okay, thân răng. and that's why we describe this technique that is in fact a modified coronal advance and laterally closed tunnel. Đó là cái thiết kế và kết hợp giữa MCAT và LCT. And I will show you now some clinical cases just to Tôi sẽ minh họa một số những ca repeat some lâm aspects. để mà lặp lại một số những cái Look nhắc at lại this một số case. cái How would you hoạt động. treat this Ví dụ như case? là ở cái ca này thì mọi người sẽ điều trị. Here
the defect goes almost until the apex, right? Cái họng nó gần đi tới phía chóp So luôn. imagine if Mọi you người có thể tưởng tượng là have a deep defect nếu here, như mình có một cái khuyết and họng you want to pull lớn, everything coronally, một cái họng sâu, then you end up in the các lip. bạn So you phải pull the lip coronally, the lip of the cái này nó patient. quá cạn rồi mình sẽ đưa And cái this phần mô của bệnh nhân lên will tới phía thân răng luôn. give attention always. Và So the các chance bạn that everything luôn luôn goes cái back vạc của nó sẽ bị is very căng high. và cái vạc của mình nó sẽ bị kéo So I lên. wanted to do Khả năng it tái phát rất là cao. easier, Thì and that's why the laterally closed tunnel is very, very useful. When does it function? What are the criteria? Because we cannot do this technique all the time. So what we do here, basically, mình thực hiện á, đó là is to prepare the tunnel. mình sẽ soạn cái vạc đường hầm, Okay. Keep the papilla, nasal and distal papilla. giữ lại cái gai nước phía gần phía xa. But then we have to release with Rồi the sau đó mình blade sẽ cần phải in giảm the inner căng side. bằng cái lưỡi If you dao have some phía frenula, mặt trong của vạc. then you have to Mà ở pull đây the lip có down, thắng pull á, the thì lip, mình sẽ phải kéo and then cái you môi bệnh release nhân it from xuống the inner để side. xác định cái thắng And nằm ở đâu và giải phóng The blade that thắng you use ở phía focuses bám ở phía trong vạc. on the inner surface of the flap. Mình luôn luôn Don't để cho cái mũi dao Put the blade on the bone, song but song you với keep the blade mặt ngoài của vạc. always in a way that the Không có blade đặt is cái in lưỡi contact dao with the đó inner surface chạm với xương of the hay soft là song tissue. song với xương đâu. But it's very Song song important với that mặt you do ngoài. this movement, Cái động tác này nó that rất you là pull quan trọng the là lip down, mình phải phối hợp or your assistant. You have to have tension, okay? kéo môi của bệnh nhân xuống. Because if you don't pull the lip down and keep it under tension and you do this movement, Nếu như mà cái vạc của mình what can happen is that you perforate. kéo căng Okay? So that's why it's important that also your dental assistant nó sẽ rất là dễ bị lủng knows the steps. trợ thủ của mình Okay. phải biết cách Because làm if you sao leave the để lip, thực hiện cái phẫu thuật then you này phối hợp với immediately mình. may come out and you make a big hole in your tunnel and you destroy Nếu như everything. mà lủng vàng And coi như là thất always bại try to follow the configuration of the soft tissues. mình phải luôn and luôn đặt never cái do dao đó the entire song surgery song with the với same lại blade. cái vạc mặt ngoài. Cái It's very hình thái important. của cái vạc mặt ngoài nó như So thế you nào. need to change the blades, especially if you have these micro blades. Và cái dao vi phẫu It's very important. It's a small quan trọng tips, là but cái dao vi if phẫu nó you có don't cái follow đầu them, nhỏ we can make a lot of mistakes. và nếu như Okay? mình thực hiện không So đúng that's why it is important to nó sẽ repeat. gây ra nhiều những cái sai lầm. So we prepare this tunnel. Tôi nhắc lại là mình tạo cái vạc đường hầm nè. We approach the margins. Mình đi tới cái phần vạc Then và place the graft. You know already the sling sutures. We luồn trained cái it. miếng ghép. Okay, we will train it again today because Ngày hôm qua I think it's chắc là important đã to do it a thực second cái time. mũi treo You rồi. fix the graft at the Ngày hôm CEG. nay mình cũng sẽ thực hiện rất là nhiều cái mũi treo. Okay, but you play the knot lingually. Cố định cái miếng ghép. And we start closing Mũi from treo apically mà and we áp sát move cái miếng ghép đó vào coronally. So the ngoài, first suture trong. is Và sau đó always mình dùng apically or in the middle. đưa cái vạc về phía thân răng. You can have the suture also in the middle. Ngoài ra mình cũng có thể Or the bổ sung một defect. số những cái mũi treo ở vị trí chính giữa. And then you very, very gently approach the margins. And this is the outcome. So it's very important Thì to approach the margins very gently. khi mình So khâu when you have kéo the hai best ép vạc với indication nhau for this technique, thì cái chỉ định tốt nhất cho cái in loại điều trị cases này là where we trong don't have a lot trường of hợp attached mà mình gingiva, không có okay, nhiều if you have a lot of mucosa, mình có nhiều and niêm maybe mạc the gingiva is thì not có more thể là than two niêm mạc millimeters, mà nhiều quá thì then it's a very good technique. So deep, narrow thôi thì defects, cái kỹ thuật này nó tỏ ra okay, rất là hiệu quả. and then this technique works very well. Doesn't work so good this one. Okay. Look at this case. Thì ví dụ như So ở ca này how would we treat this case? sao mình có thể điều trị được cho trường hợp này? Because you see the problem Vì here, cái vấn đề ở đây and the problem is we have this patient that underwent orthodontic bệnh nhân này đã được treatment. điều trị chỉnh nha We have a certain loss of the papilla. và cái This phần gai is nước very thì difficult to không build còn up with the surgery, rất là khó để mà có thể but bổ you sung also được. have Nhưng mà a kind of mình còn like a concavity, you see, có một cái between vùng the lõm này, incisor, okay, 4-1 and 4-2. cái vùng lõm giữa cái And răng there is very một easy và to hai và perforate. cái vùng chỗ này nó sẽ rất So là what we do dễ there các is bạn. just to prepare in the sulcus, Cho nên là
and then to đầu tiên là mình push phải everything laterally, but very gently. và And if you feel some lật cái vạt đường hầm some tension there where you have this hole, you don't push only one direction. cái vị trí mà nó You lõm have to này go á, khi mà mình around nó and sẽ try to lift it. căng, Never chỉ push, căng cái này put too much force. không có đẩy It's very quá important, nhiều okay? ngay cái lần So, đầu tiên và cái vùng căng đó mình You sẽ see there is the rang blade. xung quanh trước. Ở đây You mình see đang here, you can perforate very easily. That's da why mình thấy là rất là I dễ, go to the bone and you lift everything, huh? rất vàng. And you always start with the narrower end Luôn bắt đầu of bằng the cái first dụng cụ tunneling đầu instrument, nhỏ of the straight và one. luôn luôn cho nó chạm xương. That's very important. You go there and you push everything away from the bone. Mình luồn cái dụng cụ đường hầm này của mình cho nó chạm xương và đẩy And cái mô only mình ra khỏi bề mặt when you xương. have lifted this Khi mà part, mình đã đẩy cái phần này you lên try to go thì mình sẽ medial and distally. đi về phía gần và phía xa thêm. You see how I keep the blade? I kept the Thấy cái blade vị trí in của contact mũi with the dao inner mình đó. surface. Cái mũi dao của mình lúc nào And then you cũng can chạm move cái it very, very bề mặt gently. bên trong và kéo mọi thứ thật là nhẹ nhàng. Then I fix the graft that you know already. Mọi người cũng đã biết cái cách làm sao cố định. It's very important that it doesn't Và quan trọng là move. cái vạt của mình nó không có bị di động theo And môi. then this is the outcome. Đây là Okay. kết quả. So we can have a nice increase in tissue thickness. Mình có thể gia tăng cái độ You see dày this của mô under, vền. you know, this undercut is Ở filled ngay now cả with tissue. cái vùng lẹm ban đầu thì bây giờ Okay, nó đã so it's nổi lên very rồi. stable. Thì And kết this quả is nó important rất to là ổn. offer stability on the long-term basis. Mình nhìn cái hình như thế này thì Look at this tin case. là cái kết quả nó sẽ ổn định về lâu dài. This is also a young lady Ca with a tương deep tự bệnh defect. nhân nữ trẻ So I checked the position of the teeth that thì we đầu know tiên already. tôi It's sẽ very kiểm important. tra So lại and coi vị then, trí của chân răng như if thế the nào. tooth is in Đã the nói correct trước rồi đó. position, Thì khi mà cái chân I răng nó just nằm ở vị go đúng vị slowly trí ahead. thì tôi sẽ lập một cái vạt đường hầm từ từ. and what I do there Cái bước mà mình thực hiện đó sẽ is in là fact to prepare the tunnel. sửa soạn cái vạt đường You hầm. see here Và mình có thể apically, thấy là mình lật cái vạt when đường we hầm look at cho tới vùng chóp. that situation, we don't have a very wide attached gingiva. It's maybe Ở 1 cái vị trí millimeter này of chắc là mình không keratinization. còn mấy One- nếu one mấy maximum dít nữa, two. đâu đó chắc khoảng These are the tối cases đa that are là very 2 good, mm thôi. Thì very những well trường hợp mà suitable nó ít for nó the dính và lateral nhiều nhưng tunneling. mà co giãn thế này sẽ là một cái trường hợp phù hợp để So, mà mình có thể dùng cái vạt Move LCT. it, place some biologics. Mình Most important is the connective tissue, and the connective tissue should dùng một số những extend. So cái vật liệu sinh if học I để have mà xử lý bề mặt chân răng và ghép one miếng liên kết vào, defect, thì một cái the khuyết connective hỏng, tissue in this case comes from here. cái miếng mô liên kết của mình nó To sẽ here, huh? đi tới hai cái răng lân cận. We don't stop here and here. Mình không có dừng lại ở ngay cái It's very chân của important to cái stabilize the mình entire phải area. giữ ổn định, mình Okay, sẽ that's why kéo cái miếng mô liên kết của mình What đến you dài have to sang do hai cái bên. when we harvest the connective tissue, Khi mà mình lấy miếng mô liên kết á, we harvest it mình phải always lấy longer. So for example, luôn if luôn là lấy this dài hơn một chút. distance, okay, if from here to here is 2 centimeters, okay, Nếu như mà cái vị trí then what we do in the hai cái lân palate, cận á là 2 we cm make thì 2.5 ở trên centimeter cut. phần khẩu cá mình The sẽ phải length lấy it should một not be cái 2 centimeters, khoảng it should be chiều always dài của longer. 2.5 cm, Because if phải you dài make hơn một chút bởi vì the length of this nếu incision như only mà 2 centimeters, mình thực hiện this lấy cái connective miếng mô tissue liên kết nó will be đúng 1.5. 2 cm thì tới khi mà mình ghép Okay, ở so đây make the nó sẽ incision bị always ngắn a lại little bit trong chắc longer. còn 1.5 thôi. It's very important. Small details, but Cái otherwise, tiểu if you tiết don't nhỏ make it nhưng mà longer, then nếu you như will end mình up with a không lấy very cái short miếng mô liên connective kết tissue. dài hơn để mình Okay. trừ ấy thì thật ra là cái miếng sau cùng mình lấy được nó sẽ ít hơn cái chiều dài mà mình cần. Okay, and then Rồi sau we đó just suture, and how do we suture? mình khâu cố định. Những cái bước mà mình khâu nó sẽ như thế nào? So I want to show you the suture because that's very important. You see here, Mọi người có thể thấy ở đây we have the connective tissue here mình có cái miếng mô liên kết from này here to here, từ đây tới đây. and since we don't have attached Và gingiva, vùng này nó không có nối dính cho nên I start with the suturing here. So here I make a single interrupted suture, đây là okay? cái mũi đơn. Here the mucosa, and then I make a double sling Rồi sau suture. đó tôi sẽ dùng So I cái start mũi from sling here to hai lớp, here, cái mũi treo hai lớp. one Từ đây tới suture. đây, một mũi ở đây. Then I go from here to here with the Từ same đây suture tới like đây that. và
giống cái Okay. mũi treo đó. Then it's very important to go if you have Nếu mà mình a retainer. bệnh So nhân còn cái start from retainer here to lưỡi, here, thì huh? mình có thể bắt đầu từ đây tới đây Then và you go from here to here, pull everything together, make one knot. Before cutting the knot, I đi go vòng qua under cái the thân răng contact tháp point, chỉ, đi xuống phía dưới của cái go around the tooth like cái that. xúc điểm như thế Okay. này. So I have both ends. Và bây giờ Okay. mình vẫn còn hai cái And đầu then xúc chỉ make ở one đây knot thì here. sau đó tôi sẽ thắt chỉ đó ở cái Under phần the retainer nữa lift everything để mà có thể above. So make a second treo knot and only cái then vạt về phía we thân cut răng it. bằng So we will retainer. train this today because this is very Cái mũi này useful. mình cũng sẽ thực tập Okay. hôm nay, cái mũi này khá là hữu dụng đó. And then you have in fact even a more coronal advancement. Thì cái vạt của mình nếu mình thực hiện được như vậy thì nó sẽ kéo về phía thân răng được tốt hơn. Okay. And then you look at the outcome. Từ đó mình Okay. coi cái kết quả điều trị này. So this suture is very useful, and sometimes you can put some Khâu này composite, nó but rất là usually hữu I dụng. Nếu như mà không có I retainer use mọi this người cũng có technique thể in dùng patients composite that cũng được. have orthodontics, huh? Thì ví dụ ở đây So bệnh they nhân have đã already a retainer. có sẵn retainer rồi thì thôi tôi tận dụng cái retainer. So then look at this case. Đây là cái này. It's another comparable case. Cái ca And cũng, this tương suture tự. is very useful for deep and narrow defects. Cái loại hình điều trị này nó rất là So phù hợp. this is also a young lady, you see the problem. Sâu thế này. She underwent orthodontic Dân therapy. nữ cũng đã You see how it is a deep defect and we don't have Thì, ở a răng very này wide attached gingiva. có một cái hõm sâu và Because hẹp this và is không the còn nhiều good mũi indication. nữa. If the gingiva is very wide, you can not pull together. Huh? Nếu như mà You nó need còn elasticity nhiều of the- nướu dính of the tissue, then you sẽ have to khó move mà it khép coronally. lên. Then what do we do first? We check the Đầu tiên, position of the mình sẽ teeth. kiểm tra coi cái vị trí của And cái if the position of the teeth is correct, so don't Nếu forget, như mà đã ổn rồi we thì make one frontal picture. It's very important. đừng có quên là mình Here, cần chụp một cái hình, Frontal, những cái hình but quan it's trọng not là enough, hình huh? chính diện, hình từ phía bên, Because hình từ mặt you nhai. need to see the position. Then you take one position from the side. Because then you can see better this torque. And then also from incisor, you have to check from different positions. Mình phải kiểm tra cái hướng của And chân then you răng decide ở nhiều whether góc you độ need khác nhau. Và to mình- speak to your mình quyết orthodontist định or là not. But liệu first you là have to mình analyze. điều trị Okay. nha trước khi mà phẫu thuật hay không. So here it was a good position of the Thì teeth. ở đây cái chân răng nó đỡ nằm ở vị trí What I did thuận here lợi is to rồi thì prepare mình the sẽ tunnel. sửa soạn một cái vạt đường hầm. How do we do it? Làm sao mình sửa soạn được? It doesn't matter if we have one or two teeth. The Cái preparation của is mình always the một, same. hai We have to răng, extend làm bao nhiêu thì cũng không quan trọng. the tunnel. Mình cũng phải mở rộng cái đường hầm đó One sang tooth distally, một one răng tooth medially, kế right? bên. It's Một quite răng về important. phía xa, một răng về phía gần. So, when I prepared the tunnel, you remember we had the frenulum here, Sửa huh? soạn cái vạt I đường hầm, prepared nhớ ở đây vertically có here, vết I răng. extend Cho it. nên là mình sau khi lật cái vạt đường hầm, Medially, khi mình distally, thực hiện những cái đường rạch trong khuôn I gai trong khe pull nướu the thì lid mình down sẽ and I sửa soạn remove theo the cái chiều frenulum dọc from the inner rồi side. sửa soạn qua phía bên And cắt then những cái thắng đó. This is the Chân internal răng nó frenulectomy. trồng lại. And then this part is going Rồi to sau be đó very cái mobile, so I can phần pull vạt it này nó over sẽ here. rất là di động. Thì mình So có thể basically kéo I khép use cái mặt bên như thế này. The frenulum Tôi as sẽ a kind of flap. tận dụng Okay, but this technique only functions cái phần thắng đó. if we place a connective tissue underneath. If you don't place anything underneath, it will rebound because the frenulum has a very high memory effect. Chứ nếu khi Okay, không so thì if cái you thắng đó don't nó sẽ kéo cái vạt fix mình it, tái phát trở lại. Then the frenulum will come back. Okay. And this is a lateral, so always Đây là khi mà when mình you have sửa even soạn one phía bên tooth, này, you ngay prepare cả the khi mà tunnel mình chỉ điều trị distally một răng from thôi the thì mình neighboring sẽ teeth. mở From rộng here cái vạt đường hầm đó to sang here. một răng kế bên. You don't stick only to one tooth. Because if you are only working on one single tooth, this will not be successful. Okay? So don't forget this. So that's why if I cover one recession or three recessions, it's basically the same preparation. It's the same time. Huh? Okay? And you know this instrument now, the third one. This is very important. You have to have it. You see, this is with one end, like that. You cut in the sulcus, but you don't go to the tip. You stop here, in the middle. Because if you go to the tip,
you may destroy the papilla. So with this end, you go like that, and you are in contact with the bone, okay? And once you did this, you can turn the instrument, okay? And with this part here, Không có nghe được em ơi. you lift it, okay? Thì đối với cái dụng cụ số 3 này So nó again, sẽ with one part you start, you luôn cut, luôn để cho cái dụng cụ but then you nó lift. chạm vào cái bề mặt You xương. turn the instrument, and with the lower part, you very gently Không lift có the cắt qua cái đỉnh body của of the papilla, okay? But Tách don't phần put too thân much force, gai because nướng if thôi, you put too tách much ra, force, không có you lật just quá disrupt quá the mạnh, papilla. lật mạnh And quá you nó do vạc. this mesially, distally, okay? So that's why these three instruments are cái nướng phía very gần phía xa rồi important. thì đó là 3 cái bước mà mình thực hiện tạo cái mặt đường hầm. Okay, and then Rồi sau đó this is the flap. Look, it's very cái mobile, mặt của huh? mình nè, rất là di động rồi. And then it's very easy to close. You just have to take your time. Look, Bây then giờ cái mặt nó di you động take rồi your thì mình khép về phía tissue bên rất là đơn pliers, giản. Đơn okay? thuần là mình chỉ lấy mấy cây kẹp mô đó. and what do? Very gently, you approach the margins. Túm lại nhẹ nhàng Okay. ở cái phần mép vạc. And since we don't have a white keratinized tissue Bởi here, vì là mình không còn nhiều núi dính this is nữa, easier to do. And Nên là- if you don't have the feeling nó càng di động hơn. that Nhưng mà you have a tension when you approach the cảm two thấy margins, là khi mình khép lại then you mình don't hơi start căng to á, close. This is a là- mistake. I see thì đó là tức là mình sẽ people chụp always cái chặt think căng that hơn, it's well chưa tốt đâu. mobilized, Mình and cố in tình fact you have a tension. khâu khi mà And cái if vạc you have a nó còn tension, căng á, thì đó là cái sai lầm. Then this can get to the relapse. This is the most common mistake. Đây là cái lỗi thường gặp And nhất. I have seen also yesterday. You see, Như ngày hôm qua you prepare the đã tunnel and you put something thực tập rồi underneath, đó. and the tissue Nếu didn't như move. mà It's not mình good. tạo một cái vạc mà You have nó to take your time, and everything has to be very, very chính xác mobile. á. This is the whole Bây giờ secret cái of vạc the của mình lúc technique. nào You cũng take your ngày hôm time, qua you tôi check mobilize mọi người everything. lúc nào mình cũng phải kiểm tra And cái độ if- di động của vạc. Nếu I'm như never nó happy không how căng á, mobilized. thì You nó know, I want to do it always better, better, better. You know, and it's not important to be fast. thì It's cái việc important to be good. tốc độ The của mình brilliant, nó huh? không có quan trọng đâu, mà mình phải làm cho nó thật là chỉnh chu. Okay, and you see, when I feel Thì ở đây some khi tension, mà tôi cảm nhận được là nó then có vạc I nó take a căng, new blade. tôi This is a sẽ very long blade, dao huh? mới, cái lưỡi này nó rất Long là and dài, tiny. dài Pull the lid nhỏ, down, kéo and một then chân I xuống. go again with my blade. Sau đó tôi Okay, I extend even in the lip, đưa cái đầu lưỡi dao này and then you sâu take your hơn nữa. curate. It's a very important tip. Mình cũng có thể kiểm tra bằng cái cây You curate, take your curate lấy cái cây curate này and you move the curate di chuyển with the flat surface, with the cutting surface, áp vào cái bề in mặt của contact with the vạc, inner surface áp vào mặt trong của vạc. here of your flap. Ví dụ như ở Okay, đây so you pull the lid down, mình kéo mà mình nâng take xuống, your curate, lấy cái cây curate and you move it not with the tip but with the cutting flat surface áp sát in vào contact cái with bề the mặt inner của surface. Then you trong của feel vạc. the fibers, để mà mình because có thể cảm sometimes you nhận don't được cái feel này it nó with còn the tunnel căng instrument. bởi những cái Okay. sợi cơ bám nữa. And you do this Thì khi as mình làm many như vậy, times mình kiểm tra liên as tục needed until cho tới when khi you go with the curate you don't feel any resistance. mình check Okay. lại bằng curate mình không And then thấy nó có những cái sợi You cơ try bám it nữa. again. Thì Okay, mình thử and mình then khép vạc lại bằng hai if cái you góc trước. try it again and you have the feeling that everything Mà is mình thấy là mobile, mọi thứ nó đã then you harvest the connective giãn tissue căng được from tốt the rồi. palate. Thì đây là cái lúc mà mình sẽ bắt đầu lấy So how does the cái connective tissue? cái ghép vào. Extend it. So the connective tissue Cái mô liên kết này should not nó extend sẽ- only from here to here, nó không nên chỉ kéo dài ở phần because this is ở a đây đâu. mistake. Đây là cái sai You lầm know thứ what hai. is happening if you have the connective tissue from here to here? Usually you will lose the connective tissue because you get the necrosis. Thường là nếu như mình Okay. lấy cái miếng mô liên kết mà nó So ngắn như vậy you thì extend sẽ it bị hoại tử. distally from here and distally from here, Mình sẽ phải especially in kéo mandibular dài cái area. miếng mô liên kết đó sang hai Which cái are the vùng most difficult areas to treat? dưới, bởi vì cái vùng này nó rất Mandibular là khó. area. So there we Cái need vùng hàm to dưới là stabilize. cái vùng khó nhất để mà điều And trị. this connective tissue Mình cần phải cố định when được you tốt fix it mô liên there, kết. will in fact, so I fix the connective tissue, Ở đây mình đã mesially and distally, ở cái phía gần và phía xa của and hai fix cái it răng with a sling suture. này. Tôi cố định thêm bằng những cái mũi Okay, fix it with a sling suture. Lingually, okay? thắt chặt mặt lưỡi. And then
what you do Sau đó is to very gently start the suturing. mình bắt đầu khâu những vị trí còn lại. You always start here. You enter here. Don't go too close Đầu here. tiên Huh? ở đây, đừng có đi. Another mistake that you can make is that you are maybe 1 millimeter here, and sometimes we have a slight inflammation here. Và Okay? cái vị trí gần mép vàng So nó if you vẫn còn bị viêm go with thì the needle here, then you will clear the flap. Sometimes you place it here, you come from here to here. First of all, the tissue is weaker, ở cái giai so đoạn đầu you lúc rupture it, tức là khi mà cái and vòng you nó don't viêm, have enough nó pull, so viêm you have và to go mình không có khép vạc được. deep. I go usually from here to here. Huh? Cái điểm đâm kim của mình nó phải nằm cách xa mép vạc hơn. And then from here you enter here. You don't make the first knot. So from here to here, then you come back, enter here, Rồi mình come out here, quay lại then enter here, come out here. You make đi the vào, first đi knot, ra okay? tiếp theo rồi mới thắt chỉ. And then what I do is to go with the reverse part of my needle, Sau like đó that, đưa cái đuôi kim go under the qua cái tiếp điểm. point, and you make another suture over the retainer. Okay, this is, Rồi you mình có thể understood? móc qua cái retainer của Not so bệnh good, nhân. huh? But you see? And this is closing everything. Đó là cái bước mà mình đã And that's đóng very tất cả. useful. I found out that this is very, very useful. So, you see, one suture, a deep one, and then Mình thấy là one, mình đã sử dụng two, những cái mũi one, treo two, ở vị trí first sâu knot hơn, here, từ từ lên mới lên, khâu okay, lên phía then you trên, go under the contact rồi point đi here, luồn qua cái and tiếp then you điểm ở make đây one knot, và khâu đính okay? và thắt chỉ. So treo you lên make cái two retainer. knots before you cut. Mình cái sợi chỉ của mình thắt 2 nút trước khi mà mình cắt. And this will give you a very good outcome. Và mình khâu It như is vậy not thì so difficult to do, kết huh? quả nó sẽ tốt. If you make vertical releasing Không có incisions khó and đâu. the tissue is very thin and you have a coronal advanced flap, Nếu như it's mà much more mình difficult dùng một cái because then you have to have the small sutures. một cái vạc mà có Is- hai cái is- đường is cắt much dọc more thì difficult, okay? tôi thấy là có nhiều cái nguy Okay, cơ đó. what about the combination? Look at this case. Còn trong những trường hợp mà mình có những cái So now we are dealing with multiple defects. có nhiều cái khuyết Okay? cái So nhau. multiple defects, what is the problem? Cái vấn đề của những cái dạng như thế này là gì? That we have different Đó là depths. Look at cái chiều from sâu here to here, cái okay? cổng á, nó không có This đồng is đều. one depth. This is not so deep. Ở răng này thì không có sâu This lắm, is not so deep. răng này không This sâu is lắm, deep. răng này thì sâu. So what can we do? Thì mình có thể thực hiện điều trị như thế nào đây? First of all, you cannot move Đầu tiên everything. đó là First of all, when we prepare, khi you mình see here sửa this. soạn á, thì mình biết là If you are not careful, you make cái a big vùng lõm ở perforation đây here. á, Huh? phải chú ý nha, mình tạo cái vạc không. So what you have to do is to take the tunneling instruments and very, very gently Cho nên là mình beyond lấy cái the dụng ball. cụ đường hầm đó, Okay? đây You release sát everything. xương, đây You make the proper tunneling. Then tạo cái đường hầm cho nó chính xác. Rồi sau đó think about the coronal positioning of the tissue. If you want to position coronally this one to chúng ta here, đưa cái đường viền nướu nó về tới cái vị it's trí more trên difficult thân răng because của you chúng have ta the thì lip nó sẽ here khó hơn, already. bởi vì Then the lip is coming cái up. này nó cái cách hành lang nó chặt So it's quá, not so logical to move this one here. cho Huh? nên là It's more logical to move this thực one tế here đâu. because it's Nếu deep như and mình narrow. đưa cái vạc đó And về the phía same răng, as here. mình nên Okay? khép ở phía This bên. one also together. Ở cái răng này cũng vậy, những cái răng sâu This is not so có cái deep. hõm sâu thì mình And you have more keratinization here. So this will be difficult to move like that because first of all, you have more keratinized tissue thì mình sẽ that's còn nhiều not so dính mobile, và and then giảm cân you ở have đây also nó tension không in có this dễ dàng area, lắm. so you would destroy the papilla. Và mình sẽ So here we có have to nguy cơ combine. tổn hại cái gai nước. And this is the coronal advanced and Đây laterally là cái closed ví tunnel, dụ cho okay? một cái ca mà mình sẽ có cái thiết kế và phối You hợp see how với close the lip is? và LCT. So first, I have my intracircular incision. Cái đây mình đang thực hiện những cái đường rạch trong khe nướu. You see, we are very deep to the lip, Mọi người thấy đó, mình very close, huh? cái khẩu này rất là sâu, gần với môi của bệnh nhân. So I go very, very careful. And then I prepare my vertical Thật là cẩn thận. Sau khi đã rạch trong tunnel, khe nướu thì mình dùng cái I extend the tunnel sửa soạn theo chiều dọc. distally from the canine. Okay? Distally from one canine going distally to the other Mình sẽ canine. sửa soạn cái đường hầm từ phía xa Okay? của răng ba này. This is very important.
Look how I turn this instrument. This is the third instrument. Đây là cái dụng Turn cụ it, lift it, đường hầm số 3. and I go until the distal part. Okay? Now, you see how my assistant is pulling the Mọi lip? người thấy là trợ thủ của tôi đang You have to have giúp the tension. tôi This is very important. kéo môi bệnh nhân If xuống. he lets the lip now, Nếu như I mà have a big hole in the middle of the flap. bệnh nhân mà nếu Ok. mà trợ thủ của tôi mà buông môi bệnh nhân ra thả ra thì mình sẽ có một cái lỗ to ở trên vạt đó. So I keep really my blade, Tôi cố gắng giữ. and here, cái when you lưỡi do dao this của mình exercise, như ở đây. or this treatment, you take the 15C or the 15 meter. You need a large surface, Cái not the cái dao microblade. 15C sẽ không có dùng cái dao vi phẫu. Always at least 2 blades. Ít nhất là mình sẽ phải đổi When you 2 split cái lưỡi dao the connective tissue from lấy the, được cái miếng mô liên kết thì epithelium, đường rạch. you never use the same blade. Không bao giờ dùng Always a new one. Otherwise, you make a big perforation in the palate. nếu không thì nó sẽ gây Okay? cái vạt khẩu cái. Then you just pull the connective tissue in the tunnel. Sau đó thì mình sẽ luồn cái miếng mô liên kết này. And again, the length of the tunnel is very important. Mình thấy là cái chiều dài của cái vạt đường hầm của mình nó khá là quan trọng. Fix it mesially and distally, and very gently Bây giờ mình cố định ở phía gần you cái move xe the tissue corollary. và đưa cái So first I fix the connective tissue at đầu all tiên 4 incisors. tôi cố định cái miếng mô liên kết này áp sát vào cái bề mặt. So now we start with the deep and narrow defect. You see? Để tôi đang bắt đầu ở Apically. vị trí First you nó close the deep and narrow sâu ones, này. because that's the most difficult, Cái vị trí and there we nó need sâu the nhất lateral closure. bằng cái vạt khép bên. And don't forget to put your periostal elevator from your tunneling cái cây bóc kit tách của mình ở phía bên dưới để mà giữ cho cái cây kim của mình không between bị đâm vào the cái flap mô liên kết. and the connective tissue. Okay? If you don't do this, Nếu như mình không thực hiện cái you bước may này have the chance thì to có thể catch là mình sẽ bị the connective tissue. cái mũi kim của Okay. nó sẽ đâm vào mô liên kết. And then the neighboring tooth Và ở những cái răng lân cận has to be closed with a sling suture. You cannot have the same closure để mà mình laterally. First of all, những cái răng it's kế not a bên deep thì recession. sẽ không thể And secondly, you would tear the phía bên papilla. như là cái răng chính giữa. You cannot pull one papilla to the left and the other to right, because then you will make your tension in the middle of the papilla. Eventually, you destroy the papilla. You have a big hole in the middle. Hai cái răng liên tục Okay. cái vạt cái vị trí đó nó sẽ rất căng. And here again, Cái đây một lần nữa. deep and narrow. Một cái khối And khẩu here you have to have at least vừa 2 sâu và hẹp millimeters. thì Don't be too close. mọi người nhớ là khi mà To the đâm margins. cái kim để mà khép bên thì phải cách cái mép vạt khoảng 2 mm, Okay. đừng có đâm gần quá rách vạt. So in fact, it's nothing difficult. Take your time, Thật think ra at the cái biology, cũng không có quá phức tạp, use khó khăn the đâu. correct instruments, Cẩn and thận. this will give you a very good Nhớ outcome. những cái quy tắc về mặt sinh Okay. học là được. Let me show you now Thì đây là teeth that are not in correct trường position. hợp mà răng nó không có nằm đúng vị trí. Look at this case. So the patient comes like that. Trường hợp này bệnh nhân đến với mình với cái If tình you have huống only a sẽ frontal view, nếu như mình chỉ đơn thuần nhìn từ phía chính then you diện may thì have the feeling, okay, this is good, I can start with the recession. cái răng này coverage. chắc là mình sẽ che hỗ But trợ được. when you look here, look at Mà the position of this root. nếu như mình xem lại cái Compare it to the của position răng of this so one. với You lại see the difference? cái hình phía And trước look at thì this part. nó có khác biệt đúng không? Here, Đặc biệt là ở cái the vùng chỗ này, gingiva is not any longer attached to the root. cái phần So lưỡi when này nó you không còn dính vào bề mặt chân răng nữa. Touch it, it's moving. Chúng ta Obviously, here we phải have a động problem. vào. Như vậy thì nó sẽ là một cái rắc rối lớn đó. That's why we need the ortho treatment. Đó là lý do tại sao mình nhân nên cần phải được So điều first, trị nhà trước. before the orthodontic treatment, we have a cone beam CT. Trước khi mình chụp Okay. công chỉnh nha It's a general rule because we have to look at the bone thì also mình cần lingually. phải khảo sát, cần chụp phim community để mà khảo sát And then- không chỉ là cái vách xương mặt ngoài mà còn mặt trong nữa. You move Sau đó thì mình sẽ the tooth back or the đưa orthodontist. răng về But đúng what vị we trí have và to cái do vị is trí to chỉnh talk nha. to the patient. This is very important Và mình because phải the patient has giao to tiếp với bệnh nhân. understand the Bệnh nhân problem. chúng ta phải hình dung được, phải Because hiểu some được of cái them vấn had đề. already orthodontic therapy. Tại vì nhiều khi
some years Nhưng ago, bệnh and nhân they này paid money for that. đã And then we'll ask you, okay, but why công sức để do I have the chỉnh problem? nha. Why do I need to do another Nhiều năm trước rồi orthodontic thì treatment? I want ta to sẽ do cảm only the thấy recession không có coverage. vui, không có lo lắng, nhưng mà And sometimes I have tại to sao tell you, it's not so easy to chỉnh nha convince a lại. patient to explain the problem for a patient, because they will say, okay, I have already paid 5 years ago, why should I pay again for 5 năm trước orthodontic tôi treatment? trả tiền rồi, sao giờ Then phải trả tiền lại. maybe the orthodontist was another orthodontist, so the Có thể là orthodontist is not bác going sĩ to chỉnh do the nha work lúc for đó free. thì Okay? nếu như là một So bác sĩ this is chỉnh very nha khác important. thì nhiều khi người ta không có chịu điều trị miễn phí đâu. And look, this is the baseline, Đây là ảnh and this is after trước orthodontic và sau treatment. điều trị chỉnh nha. Another important point Một cái điểm quan trọng khác nữa là is the time needed for the ortho treatment. cái thời gian cần So thiết how để much điều trị time chỉnh do nha we thì need? mình sẽ cần bao At lâu, least bao 8 lâu? months. Ít nhất là 8 tháng. So this is not going to be a treatment that lasts 2 weeks. Đây không phải là cái Okay, loại so hình the điều trị patient has trong to understand 2 tuần this, nữa mà hoàn tất đâu. And Bệnh we nhân người need ta to phải explain this to the giải patient, thích cho okay? bệnh nhân. It's very important. Sometimes it's even 10 months. Nhiều khi là phải lên And tới 10 during this tháng. time, what I can tell Trong you cái thời gian đó is thì to recall when the patient comes for the ortho luôn luôn treatment, phải tái you khám know, cho bệnh nhân. to check the wires. Then the patient should get also a proper prophylaxis. Ở những cái Tooth cleaning. lần mà bệnh nhân tới tái khám chỉnh Because nha this thì tissue, bệnh when nhân you cũng move cần the phải được tissue làm sạch orthodontically, răng. is very fragile. Những cái răng mà It's very nó đã bị vulnerable. lệch ra khỏi cái vỏ bao xương And nó even a rất small là amount mỏng manh of và bacteria chỉ or cần plaque một lượng vi khuẩn can nhỏ, create a problem. bám nhỏ thôi nó cũng đã có Okay. thể gây ra cái vấn đề lớn rồi. So that's why, first of all, the patient has to Nên là understand đầu tiên bệnh nhân cần that phải during the hiểu ortho là treatment, trong cái quá trình điều trị chỉnh nha, the tissue is very vulnerable nó in this area. rất là mong manh. So the patient has to brush with a single tufted brush Giữ vệ sinh thật là Twice a kỹ day. càng. in the morning and in the evening to remove the plaque. With a normal toothbrush, sometimes you don't reach these areas. Nhiều khi những cái bàn It's chải very thông important, thường small nó không đủ details, để mà but làm sạch we đâu. have to keep Cần phải this hướng dẫn area bệnh nhân clean. sử dụng những cái bàn chải If it's nhỏ not hơn. clean, we'll have a Nếu problem. như cái vùng này mà không có sạch đó thì And only then, nó sẽ gây ra vấn đề. when the patient has completed the ortho treatment, Sau khi mà bệnh nhân đã điều trị chỉnh nha has a new xong retainer, thì và mang then một we cái can viên go mới ahead á, thì with our surgery. Okay, we có don't thể need to thực wait. hiện phẫu thuật. Mình too không long. cần phải đợi lâu đâu. So when the ortho treatment is performed, the new retainer is in place, Sau khi mà bệnh nhân hoàn you tất can điều trị chỉnh nha, immediately có go ahead with the retainer surgery. thì mình đã có thể bắt đầu So you don't need to wait. phẫu thuật rồi, Okay. không cần phải đợi đâu. And then the technique you know already. So we have the lateral closure. Người, biết rồi đó. Again here, Cái vạch LCT. we had one recession, right? Ở đây mình chỉ có một cái khổng thôi thì But the connective tissue cái miếng ghép của mình is going to be placed nó phải phủ qua not only over this không recession. chỉ cái khổng đó. We have to think also at the preventive aspect. You place it Mình distally phải from điều trị phòng ngừa one nữa. to distally, Mình phải cái and miếng one to molecule nó distally. phải phủ Okay, so not tới only những here. cái Huh? xa của hai răng If you mình. place it only here, Nếu mình cái miếng ghép của mình chỉ nằm what's ở going cái to tuyến ghép happen? thì cái You chuyện may gì have xảy a ra? good result here, Có thể but you là have a ngay chính giữa thì problem mình here, sẽ or maybe here. có cái That's quả why you tốt have của to- hai cái răng lân cận này nữa To là stabilize a larger area, always, mình phải luôn luôn Okay. cố định cái mảnh ghép ở một vùng lớn especially hơn. in the mandibular Đặc biệt là aesthetic ở zone. răng cửa hàm dưới, những cái vùng liên quan tới Okay. thẩm mỹ. And then you can be successful. Sau đó thì mình mới Okay. đạt được cái kết quả tốt. So let me show another case. Thì tôi cho các bạn coi một ca nữa. Look here. That was a patient. Đây cũng là một And cái look trường at hợp mà The position. Sometimes it's not so easy to với detect. răng nó That's why again, nhiều khi mình I thấy like to nhiều khi repeat không có things. dễ để mà phát hiện ở đâu. you see, one frontal view, Luôn one luôn side view. mình sẽ cần Look at this root. How does it look like? chính diện mặt bên. Do you think that the cells like Thấy là đối this với root? cái I hình mặt don't think bên so đó thì because it's a very big distance. tế bào nó đâu có thích And cái also chuyện here, cái răng nó bị to okay. ra ngoài như vậy. So what do we have to do? Đây. Discuss with the orthodontist. Đầu tiên là mình sẽ phải thảo luận với bác sĩ chỉnh nha, Make the ortho treatment. điều trị chỉnh nha trước. So now
I think that the cells will feel more comfortable Sau because đó thì tế bào nó sẽ it's more difficult for the cell dĩ nhiên là to grow over this để surface mà có thể nó tự lành thương than to grow over this surface. nó sẽ khó hơn nhé. Okay, because it's Nó sẽ narrow. chỉ che phủ And cái vùng xung quanh thôi. you check again from the side. Mình kiểm tra một lần nữa bằng cái hình chụp mặt bên. You see this part Thì was converted in cái phần another chân part. lồi Okay. thì bây giờ nó đã lõm vào trong rồi. So you see now from this defect, Với cái now we này, have like a kind of defect with walls. This is one wall, one wall, hai one cái wall. Okay. phần mổ mềm nó tăng sinh And ở this hai is bên, the nó area. là một cái vách vậy. It's like a kind of valley. Okay. So obviously, first of all, the cells Đầu tiên đó là tế bào nó can stabilize this area much better. nó có thể Okay. tự ổn định cái vùng Can- tốt hơn cái tình huống ban đầu Can rồi. stay there, and also the blood clot. Và ngoài ra cái cục máu đông nó của mình cũng sẽ And then we ổn just định tốt hơn. move Tế bào again ahead with our surgical technique. phần nào Look trước at this của lâm sàng. part. We have a new retainer. Ở đây mình cũng đã đặt một cái retainer mới cho bệnh nhân. So this is the Thì situation. đây là một cái tình huống So what many people will do here, mà nhiều bác sĩ you see the frenulum, mọi người thấy cái thắng này. and this is something that develops after ortho treatment. Và đây là một cái tình huống Sometimes you see gặp this. phải sau khi mà điều trị chỉnh nha thì Okay, we have one frenulum here, có một cái and thắng this is ở a đây kind of second frenulum, và đây là nó tạo ra một cái thắng nữa and has a kind of skull-like tissue. và có cái cấu trúc giống như là So- một mô sẹo vậy. People would remove this one, here, Nhiều bác sĩ sẽ With cắt cái laser. này bằng laser, but this is a mistake nhưng mà đây sẽ là một cái sai lầm đó. because this is an elastic tissue. Bởi vì So if you would remove it, first of all, you have cái mô co a giãn. second surgery, Nếu như mà mình thực and hiện you một cắt create và cái lần phẫu thuật thứ hai scar tissue. mình sẽ thấy nó có So I một never remove it. cho nên là đừng bao giờ cắt trước. I prepare it. And in fact, I make Tôi sẽ a flap, sửa soạn a tunnel from cái my đường hầm frenulum. từ You see? This was the frenulum, but you have to be on the bone and you remove the fibers. In other words, we have the internal frenulectomy. Okay, cắt cái like thằng that. từ phía trong của vạt. Everything is mobile. Bây giờ mọi thứ là nó đã In được fact- căng rồi đó. I took advantage of the frenulum. Thì thật ra là mình cũng phần nào tận dụng And then I cái mình prepare cắt thẳng từ phía bên ngoài. The Chấm hết tunnel, chân one vào tooth trong. distally, one tooth mesially. Mình mở rộng cái vạt đường hầm sang một Place of cái biologics, if needed. dùng thêm một số But look at the length of the connective tissue again. vật liệu sinh học. It is not only on one tooth, Ghép cái miếng ghép vào, mình thấy cái chiều dài của cái miếng It ghép is sẽ one tooth kéo dài distally, từ phía xa the other tooth also sang distally. tới Keep phía this in xa mind. của cái răng kế bên, Very important, okay? hai bên của cái khối khổng. Fix it, and then the mobility. So we fix mesially and distally because we pull it inside. Fix with the, Xa, cố định thêm bằng with the sling suture. You have the knot lingually. cái thứ tự của And then, cái again, the same khâu technique, thì okay? mũi tre đó mình sẽ thắt One hai here, lần, one here, một ở đây, một ở and đây. then one again Và over the vòng retainer. qua cái contact treo Always the lên. same. The steps are very easy to follow. Những cái bước mình thực hiện phẫu thuật này rất là dễ theo dõi. And then you see the baseline after the ortho treatment Cái and after the surgery. trước You điều can trị, see the sau điều trị steps. nha, và sau điều trị But we need to give the tissue time to heal. mình phải dành thời gian để cho mô mềm nó lành thương. So look at this case. This is also an interesting case. Ở đây cũng là một cái So- thú vị khác. Patient came like that, Bệnh nhân đến với mình với cái tình huống lâm sàng như thế and này. here I was not sure whether Ở we đây need ortho tôi treatment không because chắc á là mình có cần phải điều trị I'm not an hay không. orthodontist, so Tại, tôi không the, có chuyên the môn difference về was not very big. cái sự khác biệt không có quá nhiều But you see the problem? về cái vấn đề đó là This is a twisted retainer here, cái This is twisted retainer one. này là bằng and here you have dây quấn quite large recession, gingivitis. và ở đây nó And có look at- cái tức họng lớn, có viêm nướu Look at the plaque accumulation. và tích hợp Okay. và tích tụ mảng bám. So we did a cone beam CT analysis. Mình So look at the buccal bone or labial bone and lingual bone. Labially, we have very little bone in the apical surface. mình thấy là với cái vách xương mặt ngoài cái vùng chóp đó mình còn rất là ít xương. So here I took
had a talk with the orthodontist. Cho nên là They started to adjust the tôi quyết định là mình sẽ điều situation. chỉnh nha trước. And you Nó can sẽ see chỉnh nha, that cải thiện cái tình hình. The soft tissue is improving thấy very, là- very gently, okay? Đưa cái chân răng nó vào trong thì mô Don't nó ask me đã about these wires because I don't know anything about that. But cải thiện hơn you have rồi. to work with a Đừng good hỏi gì về chỉnh orthodontist. nha nha. Cái này tôi Okay. không biết đâu. so very slowly, Thì từ từ and you see that the defect is improving. mình đưa cái chân răng ra And vào bên you see trong. one interesting observation. Nó đang được cải thiện vào một cái điều Just rất by là moving là the tooth chỉ đơn orthodontically, thuần bằng việc đưa cái chân răng vào trong. this is the lingual bone. Here is no bone, very Ở little. lưỡi á, So look what happened. gặp lưỡi á, vào cái phía mặt ngoài The thì bone increased. cái You see, phần mặt you ngoài get, xương nó được tăng sinh. you regenerate bone. Mình tái You sinh know why? xương Because we have được là tại vì the periodontal ligament here. mình vẫn còn cái dây chằng hải chu ở vị trí này. And the periodontal ligament is growing up Và cái here. dây chằng hải chu đó nó And tăng sinh lên ở the vị trí periodontal này. ligament is creating the bundle bone. Và cái dây chằng hải chu nó sẽ tái Do sinh you think cái you xương can do bó. the same with an implant? Mọi người có nghĩ là mình tái sinh được cái xương I bó don't như think so, implant huh? không? Chắc là không đâu hả? So, you see, Mọi người thấy là then we have the situation. sau đó You see mình like có that? lâm sàng như thế này. After auto treatment, Sau điều trị chỉnh nha, patient cleans very well. nhân giữ vệ sinh răng miệng rất tốt. And check again the situation and look the position. The position is not much better. Bây giờ cái tình huống lâm sàng And đã we tốt have hơn rồi và A new retainer. mình thực hiện một cái retainer mới cho mình. Again, look at this retainer. It is not a twisted Thấy retainer, cái right? retainer nó không còn là cái dạng dây quấn nữa. And here we don't have the convexities. The root is not like that. It's going back like that. Chân So răng it is nó a không còn lồi ra ngoài, concavity. Okay. nó lõm vào trong. So what do we do here? We can start with the surgery. So immediately when you have the new retainer in, Thực hiện go ahead with the surgery. Don't wait. sau khi mà gắn retainer Because the xong tissues là ngày hôm trước ngày hôm sau mình có Are thể still thực hiện không cần very phải fragile, so you can mobilize them much better. So again, the same. Prepare the tunnel, di động nhiều. Cho You nên là see? mình có thể khép bên. mesially, distally. Look how deep the defect Cái is. đường hầm Okay. phía xa, So this is xuống sàn theo chiều dọc. maybe from here to here is maybe Có thể là từ đây around tới 5 đây là millimeters. khoảng So we have also some defect there, huh? mình cũng có một cái khổng ở vị trí này nữa. Then you check the lateral mobility. Đó, mình kiểm tra cái độ di động của Again, bạn. the connective tissue. Mình lấy miếng mô liên kết. You see again this connective tissue Mọi người thấy cái is miếng not mô liên kết limited này to one nó tooth. không có nằm ở It's not like that. riêng một cái It's like that. cổng Tuck. đâu, mà nó sẽ Tuck. kéo dài tới hai So cạnh hai bên. again, if this Thì is 2 centimeters, your incision is going to be 2.5 in the palate. nếu như mà mình cần một cái chiều Okay. dài của cái miếng mô liên kết là Keep in 2 mind these cm small details. thì ở khâu cái mình phải tạo một cái They đường place the 2.5 regenerative cm. material, extend the graft, Mình dùng một số những cái and vật liệu fix it sinh học, also. Don't cố định forget cái miếng to ghép make the sling suture. và đừng quên dùng thêm Then- những cái mũi treo. Place another layer of, and look here. Cái đó mọi người thấy You nè, see again the suture? cái mũi khâu. One suture from here to close. Don't go too close to the defect. Một cái mũi Start a lên, little một bit cái wider, theo huh? một cái Like phía chóp two- trước two và millimeters cách at xa least. cái mép vạc ít 2 nhất 2 millimeter, mm. okay? You need a distance. Mình cần khoảng cách. Otherwise, you may Nếu không thì destroy the tissue. And then you have another lắp one. mô. From here Sau to đó mình here. thực hiện một cái mũi khác Then từ đây tới you đây. come out here. You go back like Quay here. vòng Come trở out lại. here. Get in here. Come out here like Mình that. sẽ You giống make như the là một first cái knot, mũi okay? đạn rồi thắt chỉ. And then you Nhưng go chưa under. cắt mà mình You sẽ raise, you go like that. đi You can luồn come cái đường back, kim nó qua and then you cái make the knot. điểm tiếp xúc treo lên retainer. So Rồi mới thắt. basically, I combine Thì the advantage of the lateral closure mình kết with the hợp coronal advancement. cái vạc khép bên Okay. với cái vạc di chuyển về phía And trung we răng. can train this together. And the picture is not so easy because Đó the là cái tissue nội is dung very mà ngày hôm nay keratinized, mình so we can thực mimic tập. it a little Ở bit. trên But cái hàm heo thì nó sẽ có sự and then hóa nhiều nên cũng sẽ không có place, dễ you thực can tập place lắm. some endogane on Có the thể thử. soft tissue or PRF, IPRF, just to protect the wound. Rồi sau đó mình có thể dùng thêm And look at the situation, baseline, after auto treatment, theo dõi and this is the trước outcome. sau điều trị Okay? và sau điều trị phẫu thuật. What do you think? I think it's better, huh? Tốt hơn mà. But step by step, Mà mình phải this thực is the hiện most theo từng important bước nha. Điểm message. quan trọng nhất. Take your time. Mọi người cứ làm từ từ. Okay, so we are almost done with this part. Thì mình sắp xong cái phần lý thuyết rồi. So don't forget, Mọi người đừng quên là
these techniques, Cái kỹ thuật này á, the lateral closure, the coronal vents tunnel, Kỹ thuật and the là combination of em cắt theo laterally LCT closed hay and là kết coronal hợp. vents are very useful, especially Rất là hữu dụng trong in những cái trường hợp cases that are more complex, mandibular cases. những cái ca phức tạp như là And ở răng cửa hàm dưới. autogenous tissue is still the best in the Thì mandible, bây giờ việc no mà ghép question mô about that. tự thân nó vẫn là cái If tiêu you chuẩn have more challenging Mấy cases, ca mà nó thách thức hơn okay, then thì you mình need sẽ to work with colleagues together, cần phải điều trị liên chuyên especially khoa. in these areas. Đặc biệt You là work trong with the những cái orthodontist. trường hợp Again, này mình đã phải kết hợp don't với lại forget bác sĩ your trung gian. perio. Người đừng quên cái hội nghị And châu let's Âu vào năm sau nha. Start Rồi, with bắt the đầu hands-on exercise. thực tập. Do you have any questions? Người có